trước vừa mới đổ cột bê tông xong thì hôm sau thì có lên tường và xây tường được luôn hay không? Ok. Này nhá, trong cái quá trình xây tường này nó có một cái đầu việc mà liên quan đến cái tính kết cấu mà liên kết với cột, tức là cái đầu việc gọi là khoan râu và cột bê tông để liên kết với tường. Vậy thì nếu cái quá trình đổ bê tông cốt thép mà bạn có thể để được râu chờ, tức là khi tháo cốt pha ra mà không phải khoan ấy, có để râu chờ, thì hôm trước đổ hôm sau bạn tháo cốt pha ra bạn có thể xây được luôn, không có vấn đề gì cả, được chưa? Còn nếu mà bạn không để râu chờ mà đến lúc xây tường bạn mới bắt đầu khoan thì bạn phải để từ 2 đến 3 ngày để bê tông nó có thể đảm bảo cái tính ổn định nhất định đã. Mà khi khoan thì phải dùng một cái loại mũi khoan nó mới nhá, tốt nhá, bởi vì nó phải, các bạn phải hiểu cái mũi khoan nó phải rất tốt, nó không phải là mũi khoan phá, chứ không mà nó phá đi rồi ấy, thì cái chất lượng bê tông nó chưa được đảm bảo thì nó sẽ tạo ra những vết nứt và nó vỡ cái bê tông ấy ra, nó rất nguy hiểm. Vậy nên cái mũi khoan phải mới, nó phải đảm bảo nó chỉ phá tập trung một điểm thôi, để làm sao để vừa cái khi mình đút cái râu vào thôi, không được sử dụng cái máy khoan có cái công suất quá lớn trong cái việc khoan này, hết sức lưu ý.